cảm nghiệm ở trong đây. Kim là bàn mất định hướng đông tây, không sao cả để Morgan trận lối. Follow me, anh em cứ theo tôi. Morgan.vn. Trước đây, bọn tôi không tin có ma quỷ tồn tại trên đời. Cho đến khi tôi tìm hiểu sâu hơn về chúng. Tôi còn nhớ một dạo từng xem series Ghost Lab, một show truyền hình nghiên cứu bắt ma trên Discovery, và điều này đã khiến tôi lung lay. Phải chăng các thực thể tâm linh là có thật? Và liệu ngoài vẻ bề ngoài kinh tởm ra thì chúng có gì khiến cho người ta phải sợ hãi đến thế? Câu chuyện hôm nay tôi sẽ cho cả tôi và các bạn thấy một khía cạnh khác của những thế lực này, rằng con người đôi khi cũng chỉ là những con rối dễ bị thao túng mà thôi. Và chúng ta hãy bắt đầu với Devil Inside Us, Roots of Evil, một câu chuyện trừ tà phương Tây với nhiều nút thắt. Câu chuyện của Devil Inside Us, Roots of Evil bắt đầu với lời kể của cha xứ kim thầy trừ tà August Halo, một người có chứng chỉ từ Vatican trong nghề diệt quỷ. Sự việc bắt đầu vào năm 1984 khi cha xứ August nhận được tin báo từ một phụ nữ và ông đã có mặt tại một ngôi nhà đặc biệt. Đây là một căn nhà thuộc tầng lớp trung lưu nhưng mà lại nằm giữa đồng hoang và có một khu vườn cũng khá là rộng rãi. Chủ nhà ra tiếp ông là một người phụ nữ tên Angela. Qua lời kể của cô, gia đình vừa dọn vào khoảng giữa tháng 9 năm 1984, bao gồm hai vợ chồng và đứa con mới sinh. Chỉ vài ngày sau khi dọn vào nhà, hai vợ chồng chứng kiến nhiều hiện tượng kỳ lạ như đèn tự động bật tắt, cửa tự động đóng mở và thậm chí là loáng thoáng bóng ai đó đi trong nhà. David, chồng của Angela, ngày càng tỏ ra bất thường khi mà thỉnh thoảng anh lại đứng thẫn thơ một mình hay lẩm bẩm như đang nói chuyện với một ai đó. Đỉnh điểm là một đêm định mệnh khi chồng cô phát điên, dùng rìu chém chết đứa con trong nôi rồi biến mất. Sau khi cảnh sát điều tra thì kết luận anh nổi điên giết con rồi bỏ trốn. Sau chuỗi lại tất cả các sự kiện trong nhà, nữ gia chủ liền gọi điện cho nhà thờ nhờ giúp trừ tà. August khuyên Angela hãy lánh khỏi nhà vài hôm để ông ở lại xử lý. Tuy nhiên sau khi nữ chủ nhà rời đi thì ông phát hiện cô ta vội quá nên để quên ví ở trên bàn. Có lẽ chốc nữa cô sẽ phải quay lại lấy. Ông tranh thủ lúc này đi kiểm tra xung quanh. Vừa bước được vài bước thì các hiện tượng ma quái lập tức xuất hiện. Đèn chớp nháy liên tục và 3 dấu ấn quỷ dữ xuất hiện tại cửa sau của căn nhà, ở chiếc đầu nai trang trí trên tường hành lang và ở con thỏ nhồi bông trong phòng cho trẻ em. August dùng phương pháp của mình thanh tẩy cả 3 dấu ấn thì mở được cửa sau dẫn ra khu vườn rộng. Tại đây có một khu nhà vệ sinh phụ ở giữa vườn trống và bên trong có một chiếc chìa khóa, một căn phòng có biểu tượng cây đinh ba. Đúng lúc này thì một chiếc xe chạy về trước nhà, có vẻ là Angela quay lại lấy cái ví. Oh my God! Ngay sau đó, từ trong nhà phát ra tiếng gào thét ghê rợn. August lập tức chạy vào trong nhà. Khi đến gần, nhìn qua cửa sổ thì ông thấy trong nhà có một bóng người đàn ông lướt qua. Khi vào trong, ông phát hiện Angela đã bị giết chết. Dấu máu kéo dài đến tận cửa hầm. Tuy nhiên, cửa này vốn đã bị chủ nhà đóng ốc vít phong tỏa từ trước. Sử dụng chìa khóa đinh ba, August mở cửa nhà kho và lấy được chiếc máy bằng vít. Nhờ nó mà ông gỡ được niêm phong của chủ nhà, mở đường xuống tầng hầm. Tại đây, tà khí bốc lên nồng nặc. Thánh giá treo trên đầu cầu thang xuống hầm bị xoay ngược và ma quỷ tạo ra ảo giác bích đường ra phía sau ông. Một bóng người trong tầng hầm lao vào August, nhưng ông kịp giơ thánh giá của mình lên và làm phép thanh tẩy. Bóng đen sau một hồi tấn công đã bị đánh gục. Đó chính là David. Ở cuối đường dẫn vào căn phòng chính của tầng hầm, đó chính là một biểu tượng của ác quỷ. August kịp phá nó đi trước khi bị đánh gục bởi tà khí của nó. Thầy trừ tà đã chiến thắng, nhưng cả gia đình Angela cũng không còn ai sống sót. August nhận ra rằng đây chỉ là chiến thắng tạm thời, ác quỷ sẽ luôn có cơ hội trở lại. Ông chỉ tiêu diệt một lâu la được nó dựng lên, đó chính là David, còn nguồn gốc của nó là con quỷ vẫn chưa được giải quyết triệt để. Suốt nhiều năm sau đó, vị cha xứ August đã quan tâm đặc biệt đến căn nhà này.
Ông tìm gặp và nhắc nhở tất cả mọi chủ mới của căn nhà những thứ cần làm và những gì cần tránh để đảm bảo an toàn. Nhờ đó, hàng chục năm trôi qua trong yên bình với các chủ mới của căn nhà giữa đồng vắng này. Ít ra là kéo dài đến năm 2020, hai vợ chồng Howard là Maria và Brian đã báo cho August biết họ đang gặp nhiều hiện tượng kỳ lạ bên trong căn nhà. Như mọi khi, ông khuyên họ nên dọn khỏi nhà, tạm lánh vài hôm để ông ở lại làm việc của mình. Đêm thứ nhất, chào nhà mới. Khi đến căn nhà xưa, August nhận ra nó đã trở thành một biệt thự khang trang với nhiều thay đổi. Căn nhà xây lên thêm một tầng, khu vườn hoang tàn ngày trước đã được trang trí bằng hoa và các lối đi bằng đá, thắp sáng bằng đèn điện khang trang. Điều này cho thấy căn nhà đã trải qua nhiều lần được tôn tạo và chủ nhà hiện giờ cũng thuộc dạng khá giả với nhiều món trang trí đắt tiền đầy nghệ thuật trong nhà. Maria để lại một chiếc điện thoại trong nhà để tiện liên lạc với August. Sau khi bắt chuyện qua điện thoại, Maria nhắc rằng có để một tờ giấy nhắn gửi trên bàn ở phòng khách. August thì nói rằng ông sẽ ngủ ban ngày và trừ tà vào ban đêm, vì vậy sẽ không nghe điện thoại được vào giờ thường. Bức thư Maria để lại nói rằng phòng ngủ của ông ở trên tầng trên, bên cạnh là chìa khóa phòng. August tìm lên phòng và đánh một giấc. Khi thức dậy, ông mở cửa phòng tắm để rửa mặt, thì từ cửa vuông thông gió có một bóng đen bay thẳng vào tấn công. August bị đẩy vào một thế giới ảo ảnh. Trong đó, nó gợi ý hai nơi có dấu ấn quỷ trong nhà là phòng đặt củi trẻ con và phòng làm việc. Khi đi đến một không gian đầy hoa, thì bóng đen chực lao tới tấn công. August đánh bại được nó và nhận ra mình đã đi trong ảo ảnh bước ra ngoài vườn từ lúc nào. Trong vườn, thế lực quỷ dữ đã dựng lên một ảo ảnh nữa. Đó chính là cảnh August bị xiên trên những cái cọc nhọn. Bóng ma lúc nãy cũng muốn tiếp tục khử ông mục sư nên lao ra tấn công đợt 2 và vẫn bị August đẩy lùi. Đêm thứ 2, giáp mặt ác quỷ. Vị cha xứ choàng tỉnh nhận ra rằng toàn bộ chỉ là một giấc mơ. Phỏng theo điềm báo mộng, ông August đã lần theo tìm ra manh mối. August bắt đầu đi tìm các vị trí ông thấy ở trong mơ để thanh tẩy. Đó là phòng đặt củi sơ sinh cho trẻ em và phòng làm việc, đặc biệt là khu vườn nơi ma quỷ đặt cái xác giả của ông. Sau khi thanh tẩy 3 nơi này thì chiếc chìa khóa được lồng trong khung kính ở chân cầu thang trong nhà được mở ra. Tuy nhiên, khi bước đến để lấy thì August gặp kẻ địch của mình. Cái bóng xuất hiện ở ngách cầu thang với dạng là một thực thể hình người, trên đầu có cặp sừng nhọn. Con ác quỷ đó lao vào August và như thường lệ, sức mạnh hắc ám của nó vẫn chưa thể vượt qua được quyền năng của thầy trừ tà. Kết thúc cuộc đánh tay bo lần thứ N, với chiếc chìa khóa tìm được, chúng ta sẽ mở được cửa tầng trên thông ra ban công. Tại đó có một phòng kho chứa vật liệu xây dựng và August tìm được chiếc máy vặn vít dùng để mở niêm phong cửa tầng hầm. Tuy nhiên sau khi trở vào nhà định xuống tầng trệt thì ảo ảnh ma quái kia lại quấy rối August. Sau khi vượt qua, ông cha xứ không thấy có bất cứ biến đổi gì khác thường xảy ra trong không gian thật khi ấy. Khi tiến ra phòng khách, nơi có cửa xuống hầm, thì bất ngờ khẩu shotgun treo trên tường tự khai hỏa làm dính lại vết máu dài từ nòng của nó. Theo các trang nhật ký để lại thì Brian và Maria đã dọn vào đây từ năm 2019 và mọi thứ rất bình thường suốt cả năm trời. Họ sắp sinh một em bé nữa và quyết định sẽ tu sửa lại ngôi nhà để có thêm không gian cho con cái cũng như định cư lâu dài tại đây. Tuy nhiên từ giữa năm 2020, mọi thứ bắt đầu trở nên kỳ lạ với hàng loạt hiện tượng bất thường như đèn tự tắt mở, cửa tự động đóng mở. Khi đào đất ngoài vườn lên để xe hồ bơi thì họ tìm ra nhiều mẫu xương chó và một tảng đá kỳ lạ. Hai vợ chồng hoảng sợ nên đã dùng gỗ đóng chặt cửa ra vườn cũng như là khóa chặt luôn cửa vào tầng hầm. Brian còn đặt một khẩu shotgun ở phòng khách đề phòng khi cần đến. Bắn đi, không nghĩ về khẩu súng săn ấy nữa. August bình tĩnh dùng máy vặn vít mở niêm phong tầng hầm như ông đã từng làm cách đây 36 năm. Giờ ông đã là một ông già thay vì một người trung niên như lần trước. Đi xuống hầm và lập tức cảm nhận được luồng tà khí nặng nề. Tuy nhiên khi đi vào căn phòng cuối cùng, ông nhận ra mọi thứ vẫn y chang như lúc ông rời đi cách đây 36 năm. Không ai đụng vào tầng hầm này kể từ đó. Có vẻ yên tâm khi phần quan trọng nhất chưa bị xâm phạm. August bước lên trên thì bất ngờ khẩu shotgun trên tường phòng khách lúc nãy quay ngược lại chĩa vào ông lúc ông vừa lên đến cửa. Phát súng nổ vào August và một ảo ảnh mới lại bắt đầu. Tại đó, bóng ma tiếp tục xuất hiện và tấn công dữ dội khiến ông phải chống đỡ rất vất vả. Sau khi đẩy lùi được đợt tấn công đầu tiên, ông tìm thấy một khẩu shotgun được yểm bùa trừ tà. August dùng khẩu súng này càng quét kẻ địch và bắt đầu tìm lối ra.
Khi tìm được tới cái bảng được ghép bằng gỗ giống cái ở tầng hầm mà ông từng phá sụp hồi năm 1984 vì có dấu của ác quỷ, thì August cũng thoát khỏi ảo cảnh để quay lại đúng cái bảng gỗ đó. Tuy nhiên lúc này, nó đã lại có dấu ấn của quỷ. Quay trở lên phòng khách, mọi thứ vẫn yên bình như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Khẩu súng vẫn nằm im trên tường và không hề có dấu vết gì của việc nó bắn ra máu như lúc nãy. Maria gọi điện nói rằng hàng xóm báo tin có tiếng động lạ phát ra từ khu nhà, nên cô gọi điện kiểm tra xem August có ổn không. Vị cha xứ cố trấn an nữ chủ nhà rằng mọi thứ vẫn tiến triển tốt. Tuy nhiên trong thâm tâm ông lúc này cảm thấy mình sắp bị kẻ địch nuốt chửng. Ông đang ở thế thua và không có manh mối nào hết về nguồn gốc thật sự của con ác quỷ này. Lúc này trời đã gần sáng. August nhanh chóng trở lại phòng ngủ để nghỉ ngơi và chờ đêm tiếp theo. Vị cha xứ lại mơ một giấc mơ kỳ lạ. Lần này ông được đặt vào một lâu đài cổ. Một mảnh giấy trích dẫn lại của Kinh Thánh ở Châm Ngôn chương 2 câu 22 rằng: những kẻ gian ác sẽ bị dứt khỏi xứ, kẻ bất trung sẽ bị xua đuổi khỏi quê hương. Bên dưới là ghi chú rằng: đầu tiên hãy tìm ra kẻ ác đã, và hãy tìm ở cái cây cô đơn. August liền đi ra khu vườn lâu đài và phát hiện có một cái cây mọc chơi vơi trên đồi xa khỏi các cây khác. Trên cây treo đầy máu thịt và đầu chó. Trên bệ gần gốc cây có một cái chìa khóa. Ông quay lại nơi khởi đầu và dùng chìa khóa mở cửa đi vào sân bên trong thì bất ngờ bị một con chó lao đến quật ngã. Đêm thứ 3, điểm yếu của quỷ dữ. Vị cha xứ choàng tỉnh và cho rằng đây là điềm báo gợi ý cho bước tiếp theo. Tuy nhiên, ông vẫn không nghĩ ra được ý nghĩa của nó có liên quan gì đến ngôi nhà này. Vừa bước xuống giường thì ở dưới nhà có tiếng shotgun bắn. August liền chạy xuống xem tình hình thì bị con quỷ chặn ngay cầu thang, khiến ông phải chạy ngược lên phòng ngủ, đóng cửa chặt lại để cố thủ. Con quỷ rõ ràng rất là gian manh, đã nghĩ ra cách dùng tiếng súng dụ con mồi xuống tầng dưới để bắt gọn. Trong phòng ngủ, vị cha xứ tìm được một mảnh nhật ký của chủ nhà có ghi rằng Brian còn giấu một cái xà beng ở trong tủ phòng ngủ để tự vệ. August liền mở tủ tìm cây xà beng vì nó là công cụ đắc lực sẽ giúp ông gỡ các tấm ván gia cố lối ra vườn. Khi bước trở ra cầu thang, khi August nhận ra con quỷ biết mình vồ hụt con mồi nên đã bỏ đi, nhưng nó cũng để lại một lời đe dọa bằng hình ảnh nửa thân trên của August treo trên giá gỗ, tay cầm cây thánh giá ngược. Vị cha xứ bỏ qua lời đe dọa kinh dị kia và bắt đầu bước xuống nhà, dùng xà beng gỡ niêm phong cổng dẫn ra vườn. Khu vườn được chia làm hai khu vực, bao gồm khu chuồng thú nuôi và khu vực đang đào hồ bơi. August tìm đến hai vị trí có dấu ấn của quỷ là khu chuồng thú và hố đất làm hồ bơi đang đào dang dở để thanh tẩy. Trong vườn đầy những con chó địa ngục liên tục tấn công ông. Sau khi thanh tẩy xong hai dấu ấn thì cửa của khu vệ sinh ở giữa vườn bật mở. So với trước thì khu nhà vệ sinh hiện nay được dựng khang trang hơn và mở rộng hơn thành một căn nhà nhỏ dành cho khách ở. Vợ chồng chủ nhà còn định xây một cái hành lang nối từ nhà ra đây để làm nơi cho bọn trẻ chơi đùa. Sau khi thoát khỏi một cái bẫy hù dọa nho nhỏ của kẻ địch, August nhặt được chiếc chìa khóa có biểu tượng mắt thần Horus của Ai Cập. Đây chính là chìa khóa của căn phòng có dấu đinh ba năm xưa. Vị cha xứ liền trở vào trong nhà, mở cửa căn phòng quen thuộc. Nó không còn là một phòng kho nữa mà đã được cải tạo thành một phòng tắm. Trên bệ ở góc phòng là chú thỏ bông quen thuộc từ lần trước và nó cũng có dấu ấn của quỷ. Sau khi thanh tẩy nốt món đồ này thì August nghe thấy tiếng điện thoại reo ở phòng bếp. Ông liền đi ra, định cầm điện thoại lên để nghe thì con quỷ bất ngờ chui ra từ ngăn tủ thấp ngay phía dưới điện thoại rồi lao vào tấn công ông. Vị cha xứ cố chống đỡ và làm nó bị choáng. Lúc này, ông bị kéo lại vào một ảo ảnh khác. Trong đó, ông đọc được một thông tin tuyển quân cho Thế chiến thứ nhất của quân đội Mỹ vào năm 1918. Tiếp sau đó là những lá thư có vẻ như là của vợ một người lính mòn mỏi chờ chồng về mà không có hồi âm. Cô luôn dằn vặt với ý nghĩ có lẽ anh ta đã chết trên chiến trường. Người phụ nữ sau đó đã dùng đến tà thuật. Cô ta dùng trẻ em để hiến tế trong họa đồ của ác quỷ nhằm cầu mong chồng mình được bảo vệ an toàn trở về. Người chồng sau đó đã trở về an toàn thật, nhưng anh ta phát hiện vợ mình đã bắt tay với quỷ. Quá đau buồn vì người vợ đã gây ra quá nhiều tội ác chỉ vì muốn bảo vệ mình. Người chồng đã hạ sát vợ rồi tự tử bằng súng săn. August sau khi chứng kiến hết ảo cảnh của quá khứ đó dường như đã hiểu về nguồn gốc của con quỷ này. Nó được hiến tế bằng máu của trẻ con nên thích tấn công những gia đình có con mới sinh để ăn linh hồn đứa trẻ. Vị cha xứ lang thang trong một ảo cảnh hành lang lặp lại trước khi bước vào căn phòng cuối cùng để đối diện với kẻ thù chính của mình. Ông đã biết về quá khứ của con quỷ,
nên tự tin lần này đã vạch trần được nó. Sau một cuộc chiến mệt mỏi, cuối cùng vị cha xứ cũng làm phép trừ tà thiêu cháy được con quỷ đang ám căn nhà này. Nhiều ngày sau đó không còn bất kỳ hiện tượng lạ nào xảy ra nữa. August đi đến kết luận rằng mình diệt xong con quỷ và liên lạc với hai vợ chồng chủ nhà dọn về. Gia đình chủ nhà liền mang đứa con mới sinh về lại, sau đó mở tiệc pizza thết đãi và giữ ông ở lại chơi vài hôm. Ngày cuối cùng. Một buổi sáng 3 ngày sau đó, cảnh vật của một ngày yên bình thật tĩnh lặng khi Maria đứng trong bếp, còn Brian thì ngồi xem TV. August đi một vòng kiểm tra mọi thứ và nhận thấy không còn hiện tượng gì đáng ngờ nữa. Ông yên tâm ngồi xuống xem TV cùng Brian. Sự yên tĩnh làm ông cảm thấy thư giãn, rồi sau đó thiếp đi. Ông lại mơ về những tòa lâu đài cổ. Đây là khu vườn mà lần trước ông tìm được chìa khóa để mở cửa bước vào. Trên bàn là mảnh giấy ghi lại câu trích dẫn Kinh Thánh Châm ngôn chương 2, câu thứ 22. Nhưng bên dưới có ghi thêm những câu chú giải kỳ lạ. Nội dung của nó cảnh báo rằng quỷ dữ rất gian xảo. Nó biết khéo léo ẩn mình chờ thời cơ và đưa ra những tín hiệu giả. Vì vậy, không được dừng lại mà phải tiếp tục tìm ra tận gốc rễ của nó để trừ đi. August tiếp tục đi lang thang trong khu vực sân của lâu đài để tìm đường ra. Dọc đường, ông tiếp tục chiến đấu với cái bóng hình người từng quấy rối ông bên cạnh con quỷ có sừng trong nhà trước đây. Sau khi tiêu diệt được bóng ma này, ông cũng tìm ra được một thân cây đầy máu chắn một hành lang hẹp và gỡ bỏ nó để trở về. Quay về thực tại, August cảm thấy nghi ngờ tầng hầm, nơi xuất phát của dấu ấn chính năm xưa, nên đã tiến xuống kiểm tra. Khi bước xuống hầm, tà khí bắt đầu trỗi dậy. Cây thánh giá treo đầu cầu thang tiếp tục bị quay ngược xuống. Nơi có dấu ấn cũ trong căn phòng chính tiếp tục phát ra tà khí khiến August tiếp tục làm phép thanh tẩy. Bức tường phía sau dấu ấn bị sập xuống để lộ một ngăn ẩn của căn hầm. Bên trong là tờ giấy tuyển quân và những lá thư của người phụ nữ từ năm 1918 mà ông từng đọc trong ảo cảnh. Căn phòng cuối cùng bên trong chính là họa đồ ngôi sao 5 cánh ngày xưa người phụ nữ dùng để triệu hồi con ác quỷ. Đây chính là nguồn gốc của nó và nó đã ẩn giấu ở đây suốt nhiều năm. Điều này cũng có nghĩa là con quỷ chưa hề bị tiêu diệt như August lầm tưởng. Con quỷ đã đánh ngã August từ phía sau và giẫm nát cây thánh giá trừ tà của ông ta. Cùng lúc này, bên trên nhà có tiếng gào thét của người vợ chồng gia chủ. Không còn cây thánh giá làm vũ khí, August chỉ có thể chạy ngược lên nhà, hy vọng sẽ cứu được vợ chồng chủ nhà bằng cách nào đó. Ông nhặt lấy khẩu súng shotgun rơi cửa vào tầng hầm và tiếp tục chạy lên phòng khách. Tuy nhiên, ông nhận ra rằng cả Brian và Maria và đứa trẻ mới sinh của họ đều chết thảm. Ông chỉ kịp bắn nát những bóng ma đã sát hại họ vẫn đang quanh quẩn trong nhà và bắn chết con quỷ đang định ăn thịt đứa bé nằm trong nôi. Trong những lời tự sự sau cùng của mình, August viết rằng chưa bao giờ ông nghi ngờ đức tin của mình như ngày hôm đó. Cái thế giới tươi đẹp mà ông bảo vệ đã biến thành một thế giới đầy tuyệt vọng. Ông đã mắc một sai lầm quá đơn giản nhưng lại khiến một gia đình chết thảm. Ông ta không thể nào tha thứ cho mình cũng như đối mặt với tội lỗi mình gây ra. Ông ta kể ra tất cả sự thật qua lá thư cuối cùng trước khi quyết định rời bỏ thế giới này. Hồi ức sự thật của August được tái hiện. Ngày hôm đó, ông cầm shotgun đi lên nhà và quỷ dữ đã đánh lừa thị giác của ông. Không hề có bóng ma nào giết gia đình Howard cả, mà chính vì cha xứ đã bắn chết cả Brian, Maria và sau đó là đứa con mới sinh nằm trong nôi của họ. Ông đã để ác quỷ đánh lừa mình bằng ảo giác, thứ mà lẽ ra một thầy trừ tà như ông phải cảm nhận ra và cẩn trọng đề phòng. Cuối cùng, một thông tin ngắn gọn được báo chí lan truyền. Một linh mục cầm súng đã sát hại cả một gia đình người Mỹ. Thủ phạm bị kết án tù chung thân. Sai lầm của August. Trong 2 lần đến căn nhà vào năm 1984 và năm 2020, August đã mắc cùng một sai lầm, đó chính là trừ tà không tận gốc. Khi giải quyết phần ngọn thì quỷ dữ vẫn tồn tại và tiếp tục những hành động mới. Năm 1984, August cho rằng mình đã tiêu diệt được kẻ bị ác quỷ dẫn dụ, chính là người chồng David. Ông cảm nhận được rằng phải có kẻ to hơn giật dây từ phía sau, phải có một con quỷ thực sự lẫn trốn ở đâu đó. Tuy nhiên ông cho rằng không có manh mối nào để tìm ra được nó nên tạm để đó. Mọi thứ bình yên trong 36 năm kế tiếp khiến August chủ quan, cho rằng mình đã hoàn toàn thành công. Nhưng một lần nữa ông lại phải trở về căn nhà cũ và đối mặt với kẻ chủ mưu mà mình chưa tìm ra năm xưa. Lần này ông lại mắc sai lầm cũ. Sau khi thanh tẩy được con ác quỷ, August sống vài ngày trong bình yên thì lại cho rằng con quỷ đã bị đuổi về địa ngục. Ông không hề nỗ lực đi tìm lý do tại sao nó lại được triệu hồi đến thế giới này. Ảo cảnh lâu đài có thể là một phần trong ký ức của con quỷ bị lộ ra khi chiến đấu.
nhưng cũng có thể là sự giúp đỡ từ một thế lực khác, thế lực mà ông đang dựa vào đó để lấy niềm tin trừ tà. Đoạn kinh thánh và câu viết thêm bên dưới là những lời chỉ dụ rõ ràng từ đấng tối cao với ý muốn nhắc nhở rằng đừng bao giờ nghĩ mình thắng khi chưa đào hết gốc rễ của ác quỷ. Nhưng khi August hiểu ra và tìm được nơi xuất phát của con quỷ thì đã quá muộn. Chính vì không tìm được ngăn bí mật trong hầm nên con quỷ dù có bị đuổi trở về địa ngục đi chăng nữa vẫn có thể quay trở lại, vì kết giới triệu hồi nó vẫn còn nguyên. Cánh cổng vẫn luôn còn mở đó cho nó quay lại. Nó đã nhẹ nhàng chờ đợi August đắc thắng, mời chủ nhà mang con trở về. Sau đó nó chỉ việc đánh lén và khống chế August, điều khiển chính ông ta gây ra tội ác thay cho mình, và xem như đây là một màn đáp trả đủ cả vốn lẫn lời. Nếu August nhận ra ý nghĩa của những bức thư và câu chuyện trong ảo cảnh thì sau khi đánh bại con quỷ, ông ta chỉ cần tiếp tục tìm hiểu lịch sử căn nhà. Từ đó ông sẽ tìm ra manh mối về tầng hầm bị giấu kín và phá đi kết giới trước khi mời gia đình chủ nhà trở về. Nhưng ông ta quá tự tin và bỏ qua manh mối quý giá đó, lại mở đường cho ác quỷ tiếp tục quay trở lại. Giờ thì chúng ta đã biết thêm không chỉ có sức mạnh, bề ngoài rùng rợn, mà những thế lực ma quỷ này còn thừa trí thông minh để gài con người vào những cái bẫy sẽ diệt họ tận gốc. August đã từng là kẻ thắng thế với cái thánh giá trong tay, cùng sự chỉ dẫn từ bề trên và một loạt các bùa chú trừ tà. Con quỷ cũng không phải là dạng vừa khi nó chờ đợi mấy chục năm chỉ để chơi ông già một vố tiễn ông vào lòng đất luôn. Đến đây thì Mọt cũng kết thúc video này. Hãy để lại ý kiến của bạn về video của ngày hôm nay nha. Cảm ơn các bạn đã chọn xem Mọt Game giữa hàng ngàn các kênh giải trí khác. Hẹn gặp lại anh em vào lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần với những video tâm huyết mà nhà Mọt dành trọn cho đại gia đình Mọt Game. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, kim là bàn mất định hướng đâu đây.